À, thằng Sen Tóc mày cũng mạnh đấy. Có vẻ là quá giáp hả? Đánh nhau tiếp chứ hả? Đánh thì đánh thôi, thích thì cứ tí nữa lao vào luôn. Đánh luôn. Tao cắt đứt cái đuôi chân mày luôn. À, ôi cứu tôi với, sao ơi cứu tôi với, nó cắt đứt chân anh rồi. Được rồi, để nước của mày là cái đít để tao cắn đít cho. Cái đít mày thối thế. Thế nhỉ? Mình phải tìm cái mỏ quán rồi. Anh chặt tóc ơi. Thôi đừng đừng đừng. Đừng ơi buông nhá. Mình là anh em mà. Sao lại thế nhỉ? Để con xong cho tao. Anh vào ngựa, anh đừng thua nó.